Như chúng ta đã biết là chúng ta phải thực tập mới có thể lắng nghe được. Lắng nghe tiếng Anh mình dịch là deep listening, và nhiều khi mình dịch là compassionate listening, nghe với cái tình thương, nghe với cái lòng từ bi, gọi là bi thính. Tại vì mình nghe với một cái mục đích mà thôi. Nghe không phải là để chỉ trích hay để phê bình hay để sửa lỗi của người nghe, để lên án, mà nghe chỉ là để cho người kia nói ra được và bớt khổ thôi. Thành ra mình phải ngồi thật yên, cái mặt mình phải thư thái, để con nói những điều rất sai lầm, rất là bất công, mà mình vẫn không có giận, nghe thôi để cho người kia bớt khổ. Nghe 1 giờ như vậy là đỡ cho người kia lắm. Đó là 1 giờ đồng hồ bằng vàng. Mà nếu mình là người biết thực tập ấy, thì cái giờ đồng hồ đó nó có cái công năng chữa trị và chuyển hóa rất nhiều. Mình có thể làm hay hơn những cái nhà tâm lý trị liệu. Tại vì có thể có những nhà tâm lý trị liệu chưa học cái phương pháp lắng nghe, chưa học cái phương pháp bi thính, và có thể là nhà tâm lý trị liệu họ còn những cái đau khổ trong lòng quá nhiều, cho nên khả năng lắng nghe của họ chưa lớn. Còn mình tuy là chưa học về tâm lý học nhiều, chưa học về các cái lý thuyết về tâm lý trị liệu, nhưng mà mình đã thực tập trí và quán, mình thực tập lắng nghe rồi, cho nên mình có thể làm hay hơn những nhà tâm lý trị liệu. Và mình đem cái phương pháp đó ra, mình áp dụng cho những người thương trong nhà của mình trước. Và khi thành công rồi, mình có thể giúp bạn bè của mình lắng nghe cho cuộc đời bớt khổ. Đó là cái thực tập của mình. Cố nhiên các nhà tâm lý trị liệu cũng phải học cái phương pháp lắng nghe đó mới có thể trở thành những nhà tâm lý trị liệu giỏi được. Khi mà chúng ta lắng nghe được rồi, và nhất là khi mà chúng ta đã có khả năng sử dụng ái ngữ được rồi, tại vì lắng nghe được thì có thể sử dụng ái ngữ được. Mai mốt mình sẽ học về cái phương pháp sử dụng ái ngữ. Nó đi đôi với phương pháp lắng nghe. Nó thuộc về cái giới thứ 4 của 5 giới quý báu, mà mình sẽ học hỏi trong những cái buổi pháp đàm. Tại vì lắng nghe và sử dụng ngôn từ hòa ái, nó có cái công năng phục hồi được sự truyền thông giữa hai người. Truyền thông tức là communication giữa hai người. Trong thời đại chúng ta, kỹ thuật thông tin rất là tinh vi. Chúng ta có vệ tinh viễn thông, chúng ta có email, chúng ta có fax, chúng ta có điện thoại. Thành ra chúng ta truyền tin cho nhau rất là mau chóng. Chỉ cần một vài giây đồng hồ là những tin tức ở bên phía này, bên phía này của trái đất có thể truyền sang phía bên kia của trái đất. Nhưng trong lúc đó, sự truyền thông giữa người và người nó bị bế tắc. Vợ chồng không có thể truyền thông được với nhau, cha con không có thể truyền thông được với nhau. Chúng ta đã mất khả năng truyền thông. Và vì vậy cho nên cái phương pháp thực tập gọi là lắng nghe rất là quan trọng. Các cháu đã nói ra sự thật. Sở dĩ cha mẹ làm khổ nhau là tại vì cha mẹ không hiểu được nhau, không có biết lắng nghe nhau, và không có cái khả năng sử dụng ngôn từ hòa ái. Cha mẹ không biết rằng trong khi mình làm khổ nhau thì là mình làm khổ con mình. Mà con mình là ai? Con mình là sự tiếp nối của mình. Nói một cách khác hơn, con mình là mình.
Và trong khi mình làm khổ mình và mình làm khổ người bạn trăm năm của mình, thì mình cũng làm khổ con của mình, và con của mình nó sẽ làm khổ cháu của mình, tại vì mình không có khả năng chỉ cho nó cái nghệ thuật thương yêu và tạo hạnh phúc cho người bạn đôi lứa. Mình có khả năng tạo hạnh phúc cho người bạn đôi lứa của mình, thì con nó có thể học từ đâu? Nếu nó cũng học được cái nghệ thuật đó từ cha mẹ thì thử hỏi nó học từ đâu? Vì vậy cho nên khi lớn lên nó sẽ làm những cái lầm lỗi như mình đã làm. Do đó cho nên mình thấy rằng mình sẽ luân hồi mãi mãi. Mình sẽ luân hồi vào trong con mình. Rồi những cái đau khổ trong mình nó sẽ được truyền vào trong con mình. Và những cái đau khổ trong con mình sẽ được truyền vào trong cháu mình. Và cái vòng luân hồi luẩn quẩn đó không bao giờ chấm dứt được. Cho nên mình phải chấm dứt luân hồi bằng cách thực tập, lắng nghe và sử dụng ái ngữ. Sử dụng ái ngữ và lắng nghe thì mình thiết lập được sự truyền thông. Mà khi mà có sự truyền thông hiểu biết với nhau thì cái hạnh phúc nó tăng tiến lắm. Ba mẹ có thể ngày xưa cưới nhau trong một cái giây phút bồng bột của đắm say, mà không có nhận ra được rằng cái người kia không phải là đã làm ra để sống chung với mình. Trong một giây phút quyết định cạn cợt, hai người đã tới với nhau, hai người đã ký kết một hợp đồng với nhau, và hai người phải sống với nhau suốt cả một đời. Và tuy hai cái thân hình, hai cái thân xác sống chung với nhau, nhưng mà hai tâm hồn nó không có hòa điệu, nghĩa là không có sự thông cảm, không có hiểu biết, không có chia sẻ được với nhau những cái sâu sắc nhất ở trong tâm hồn, nghĩa là không có truyền thông, không có communication. Mình là người trẻ, mình biết rằng ngày xưa cha mình cũng đã từng là người trẻ, mẹ mình cũng đã từng là người trẻ, và trong những giây phút bồng bột họ đã tới với nhau, và họ chưa hiểu nhau, chưa thông cảm nhau, họ chưa chia sẻ với nhau được những cái gì sâu sắc của tâm hồn họ, mà họ đã tới với nhau. Và vì vậy cho nên họ đã làm một cái lỗi, một cái lầm lỗi, họ đã đau khổ suốt đời, và họ đã sinh ra mình để rồi mình tiếp tục họ, mình cũng tiếp tục đau khổ qua họ. Và nếu mình không khôn khéo thì mình sẽ phạm vào cái lầm lỗi giống hệt như họ, nghĩa là trong cái phút đắm say vướng mắc, mình kết hợp cuộc đời của mình với một người mà mình không hiểu được, và mình không có khả năng thương, và mình sẽ, tuy là mình giận ba, giận mẹ, mình không muốn làm như ba mẹ, nhưng mà rốt cuộc rồi mình cũng sẽ làm giống hệt như ba mẹ. Mình sẽ làm khổ cái người bạn của mình, và mình sẽ sinh ra con, và mình sẽ làm khổ con của mình. Chuyện đó gọi là luân hồi. Luân hồi là có nghĩa như vậy.